Sally Green. Cô ta ở bên Mỹ. Không biết năm nay cô ta bao nhiêu tuổi. Nhưng mà có một thời cô nổi tiếng lắm. Tại vì cô là chiếm giải quán quân về bơi lội. Champion of swimming. Giờ viết cái tên của cô ra để cho mình biết tên cô. Một năm nọ tại Thế vận hội ở Munich thì cô đoạt hết tất cả những cái giải nhất về bơi lội. Và trong nhà cô có rất nhiều cái cúp giải thưởng. Nhưng mà đến năm cô 20 tuổi đó thì cô nhất định không có bơi nữa. Có thể nói rằng cô là người bơi lội giỏi nhất thế giới. Nhưng mà tới năm 20 tuổi thì cô không có chịu bơi nữa. Có một nhà báo, anh tên là Tom Parker. Rất lấy làm lạ, không hiểu được tại sao mình đang nổi danh trên thế giới. Mình chiếm giải quán quân về bơi lội mà mình lại chấm dứt cái sự nghiệp của mình vào lúc 20 tuổi, nhất định là không có chịu tiếp tục bơi nữa. Thì anh mới tới nhà cô ở tiểu bang California để anh hỏi cho ra. Anh này là ký giả, reporter. Và đây mình có cái cuộc phỏng vấn giữa ký giả Tom Parker và cô Sally. Phỏng vấn độ chừng chưa tới 2 phút. Anh Tom hỏi như thế này: có phải thiệt là cô không có bơi, không còn bơi chút nào nữa phải không? Is it true that you don't swim at all now? Hỏi như vậy đó. Cô trả lời: I am afraid so. I'm too old. Nói chắc vậy rồi đó, tại vì tôi già quá rồi. Anh Tom nói: cô mới 20 tuổi mà cô than là cô già hả? But you are only 20. Cô Sally mới trả lời một cách bình tĩnh như thế này: đối với một người bơi lội thì 20 tuổi đã già quá rồi. That's too old for a swimmer. 20 years old is too old for a swimmer. Bây giờ nếu mà tôi tham dự vào một cuộc thi bơi lội quốc tế thì tôi sẽ không có thắng nữa. Vì vậy cho nên bây giờ tôi không có bơi lội nữa. But you are only 20. That's too old for a swimmer. If I swam in an international competition now, I would not win. So I would rather not swim at all. Đó là câu trả lời của cô. Anh Tom ráng hỏi thêm câu nữa. Anh nói: But don't you enjoy swimming? Vậy thì cô không có thích bơi nữa hả? Giờ không có đi thi. Không muốn thi thì đừng đi thi. Nhưng mà tại sao cô hết thích bơi rồi? Cô trả lời rằng khi mà tôi còn nhỏ thì tôi bơi rất nhiều. Tôi thích bơi. Nhưng mà nếu mà khi mình phải tham dự vào một cuộc đua tranh để mà thắng đó, mình phải tập luyện rất là cực khổ. But if you go in for big competitions, you have to work very hard.
I used to get up at 6 a.m. to go to the pool. Sáng nào mình cũng phải thức dậy lúc 6 giờ để mà đi tới hồ bơi hết. I had to train before school, after school, and at weekends. Trước khi đi học á, tôi phải bơi này. Sau khi học xong về phải bơi này. Và cuối tuần cũng phải bơi này. Và mỗi tuần tôi phải bơi tới 35 dặm. I had to train before school, after school, and at weekends. I swam 35 miles every week. And Tom hỏi một câu cuối cùng nữa. But you were famous at 15. And look at all those cups. Nhưng mà cô rất là nổi tiếng khi mà cô tuổi 15. Và cô nhìn lên biết bao nhiêu là cái cúp kéo một cái hàng dài như vậy. Thật là vinh hạnh. Và Sally trả lời câu cuối cùng rồi đẩy anh chàng đi ra khỏi cửa. Sally nói là Would you like to polish them? Anh có muốn đem những cái cúp vào đó xuống để mà chùi cho bóng hay không? It's true that I have some wonderful memories. Tôi cũng có một vài kỷ niệm rất là vui. Trong cái thời gian mà tranh đua đó, tôi được đi thăm nhiều nước. Tôi được tham dự vào những cái thế vận hội Olympics. Rất là, tiếng Anh là rất là exciting. Không biết dịch tiếng Việt là gì. Rất là kích động. Nhưng mà trong cái thời gian đó thì những cái quan trọng nhất của sự sống thì tôi không có được tham dự. But during that time, I enjoy visiting other countries and the Olympics were very exciting, but I miss more important things. While other girls were growing up, I was swimming. What can I do now? Tôi bận tập luyện bơi lội quá. Vì vậy cho nên những cái đáng sống ở trong cuộc đời tôi không có chịu sống. Trong khi những cô gái khác 15 tuổi trở lên, họ sống bình thường, lớn lên bình thường, họ vui thú những cái sự sống hàng ngày của họ, thì tôi đâu có được tham dự vào mấy cái đó. Tôi chỉ lo bơi, rồi bơi, rồi bơi, rồi bơi, rồi bơi hết hơi. Nhưng bây giờ trễ quá rồi, tôi không có được sống cái tuổi trẻ của tôi. Bây giờ tôi làm cái gì đây? What can I do now? Tức là cô Sally buồn vì cô đã đánh mất cái tuổi trẻ của cô, chạy theo cái danh. Và cô đã không được sống những cái năm tháng đẹp đẽ của tuổi 15, 16, 17, 18, 19. Đây là chuyện có thiệt. Buộc dạy chúng ta rằng là khi mà chúng ta đang làm gì thì chúng ta phải thích thú cái mà chúng ta đang làm. Whatever we are doing, we have to enjoy. Và buộc cũng dạy rằng mình là cái gì thì mình phải thích thú cái đó. Whatever we are, we have to enjoy it. Đó là cái kết luận mà mình có thể đạt được khi mình quán chiếu sâu sắc về cái bài phỏng vấn này. Khi mà mình là một em bé trai nhỏ tuổi đó, thì mình phải biết rằng là một em bé trai nhỏ tuổi là một điều rất là mầu nhiệm. Đừng có hấp tấp muốn trở thành ra người lớn. Khi mà mình là một cô gái bé 5 tuổi, 7 tuổi thì mình phải biết rằng là một cô gái bé 5 tuổi, 7 tuổi là một điều rất là mầu nhiệm. Đừng có cố gắng trở thành người lớn. Và khi mà mình là một người lớn tuổi
Khi mà mình 70 tuổi thì mình phải biết rằng 70 tuổi là một cái điều rất là mầu nhiệm. Sống 70 tuổi có thể là một điều rất là mầu nhiệm. Mình không cần phải tiếc nuối, mình nói tháng ôi tuổi trẻ tôi đã mất rồi. Nếu mà bây giờ tôi được 10 tuổi, 20 tuổi tôi thấy sung sướng lắm. Và tại vì 70 tuổi nó có những cái niềm vui, nó có những cái sự mầu nhiệm của 70 tuổi. Từ xưa ông bây giờ đây này, vào tuổi đó rồi, nhưng mà xưa ông thấy rằng mình vào tuổi đó, mình cũng có những cái niềm vui, cái sự mầu nhiệm của cái tuổi đó. Mình không có tiếc tại sao mình không có 20 tuổi trở lại. Nếu mình là con gái thì mình nên biết rằng làm con gái là rất mầu nhiệm. Mình không cần phải mong ước rằng đáng lý mình phải là con trai. Ở đây có ai là con gái mà muốn trở thành con trai không? Có à? Cái đó là phải tu, phải học. Và khi mình là con trai thì mình phải biết rằng con trai là rất mầu nhiệm. Đừng có mong ước trở thành con gái. Nếu mình là chú Tiểu thì mình phải biết rằng chú Tiểu làm chú Tiểu rất là mầu nhiệm. Đừng có nói rằng sao mau mau để mình thành thượng tọa, để có một người đi theo làm thị giả, cầm cái nón cho mình. Tại vì làm một sư chú nhỏ tuổi là một cái điều hết sức là mầu nhiệm. Mà nếu mà mình không có sống hết với hết tất cả tấm lòng của mình với cái tư cách của một sư chú trẻ tuổi ấy, thì lớn lên mình sẽ tiếc, không có khác gì cái cô Sally này. Điều này đơn giản nhưng mà nó rất là quan trọng, mà không những các em bé phải học mà người lớn cũng phải học. Tại vì nhiều người trong chúng ta giống hệt như là cô Sally này. Bây giờ cô Sally, cô ngồi cô tiếc rằng từ 15 tuổi tới 20 tuổi cô đã không sống đàng hoàng. Nhưng bây giờ cô có tuổi 20. Bây giờ tức là cái lúc mà phỏng vấn đó, không biết là tuổi 20, 21, 22 cô có sống đàng hoàng hay không, hay là cô cứ ngồi đó cô tiếc rằng từ 15 tới 20 tuổi cô đã không có sống đàng hoàng. Có lẽ mình phải nhờ anh Tom tới phỏng vấn cô, và thử là từ 20 tuổi trở lên cô có sống đàng hoàng hay là không. Vậy thì câu mà Sương nói hồi nãy đó, mình làm cái gì đó thì mình phải có sự thích thú về cái mình đang làm, là một điều thực tập rất quan trọng trong đạo Phật. Whatever we do, we have to enjoy doing it. Câu này nó cũng không khác với whatever we are, we have to like it, to enjoy doing it. Nói tiếng Việt là chúng ta đang làm gì thì chúng ta phải thích thú cái chuyện chúng ta đang làm. Chúng ta đang là ai thì chúng ta phải thích thú là cái người đó, đừng có muốn trở thành một người khác. Ví dụ như có một người nói rằng tại sao tôi chưa được thầy trao cho cái đèn để làm giáo thọ, thì người đó như vậy là không có thực tập. Tại vì giáo thọ rất là mầu nhiệm, nhưng mà chưa giáo thọ cũng là rất mầu nhiệm. Những cái người thọ giới sa di đó, họ phải thích cái giới sa di của họ, đừng có mong ước mau mau lớn lên để thọ giới tỳ kheo. Khi mình học tiểu học á, thì mình phải sung sướng, thích thú cái chuyện tiểu học. Và khi mình học trung học á, thì mình phải sung sướng, thích thú cái chuyện trung học. Đó là một cái điều rất rõ ràng. Nhưng mà làm thế nào để thích thú cái chuyện mình đang làm, cái đó mới là vấn đề. Tại vì trên nguyên tắc mình biết rằng mình phải thích thú cái chuyện mình đang làm.
nhưng mà mình không biết làm thế nào để thích thú chuyện mình đang làm. Tại thường thường mình hay nghĩ tới cái chuyện sắp tới, và cái tâm mình nó không có để ý tới cái chuyện đang xảy ra trong hiện tại. Cô Sally, cô có thích thú cái chuyện tập bơi của cô không? Cô thức dậy lúc 6 giờ cô đi bơi, rồi trước khi vô lớp học cô bơi, rồi học xong cô phải đi bơi, rồi vào tối cô phải đi bơi, rồi cuối tuần cô phải đi bơi. Cô chán bơi lắm, cô không có thích thú bơi. Cô bắt buộc phải bơi tại vì cô làm number one trong cái giới bơi lội. Và từ 15 tới 20 tuổi cô không sống, cô không thực sự sống. Cô chạy theo một cái gọi là danh, tiếng Anh gọi là fame. Và khi mình bị dính vào danh, fame, thì là mình không có sống. Thành ra mình tội nghiệp cho cô Sally khi mà cô từ 15 tới 30 tuổi. Trong khi đó các cháu biết rằng bơi là một cái chuyện rất mầu nhiệm, phải không? Nếu tại sông Thường mà có một cái hồ tắm, mỗi ngày mình đều được bơi thì là sướng lắm. Hay là có một cái hồ cho lớn. Bơi là một cái sự thích thú lớn. Bơi ở bờ biển, ở bãi biển, trong cái hồ đều rất là thích thú. Nhưng mà tập bơi phải đi bơi để có thể chiếm được cái giải quán quân á, thì bơi lội nó trở thành cái cực hình, và mình không có còn thích thú chuyện bơi lội nữa. Và như vậy thì mình không có theo đúng lời buộc dạy là cái gì mình làm mình phải thích thú làm cái chuyện đó. Tại nhà của mình cũng vậy, mà tại chùa cũng vậy. Ví dụ như là sư chú đang nấu nước trà pha cho thầy, thì sư chú phải thực tập như thế nào để mình thấy mình thích cái chuyện pha trà cho thầy. Mình đừng thấy cái đó là một cái cực hình, mình thấy chuyện pha trà cho thầy là một niềm vui rất lớn. Mà nếu sư chú làm được như vậy, tức là sư chú làm đúng theo lời buộc dạy. Còn các cháu, ví dụ các cháu đang ngồi ăn cơm tại làng Hồng với là đại chúng đó, thì các cháu phải biết rằng ăn cơm là một cái điều rất là mầu nhiệm. Mình phải ngồi ăn như thế nào mà mỗi giây phút của bữa ăn nó trở thành thích thú. Và vì vậy cho nên các cháu phải thực tập làm thế nào, ăn như thế nào để có thể ăn cơm một cách thích thú. Ví dụ như là có người tặng cho các cháu một cà lem, một cái ice cream, thì người ta nghĩ rằng cho cháu một cái ice cream thì cháu sẽ thích thú. Thật sự là cháu có thể thích thú, nhưng mà có nhiều cách ăn creme, ăn ice cream. Ví dụ mình vừa giận, vừa buồn, vừa tức mà ăn ice cream thì có ngon gì đâu, phải không? Mà nếu mình ăn ngốn ngoáo cho mau xong thì nó uổng đi. Vì vậy cho nên có một cái cách nào đó ăn ice cream mà trong lúc đó mình rất là sung sướng, và mình phải học cái cách đó. Cái gì mình cũng phải học hết. Học để làm cái gì? Học để mình sống từng cái giây phút đời mình cho nó thật sâu sắc. Mà tại làng Hồng á, thì chúng ta học nhiều cái lắm. Chúng ta học ăn cơm như thế nào để cho có hạnh phúc trong suốt bữa cơm, chứ không phải ăn hối hả để cho mau xong đi lo làm chuyện khác. Tại vì buộc dạy rằng mình làm cái gì thì mình phải thích thú chuyện mình đang làm. Hay khi mà mình đang nấu cơm cho đại chúng, đến phiên mình nấu cơm cho đại chúng, cái đội của mình phải nấu cho 300 người ăn, thì mình phải nấu như thế nào để cho trong suốt cái bữa nấu cơm đó
có cái sự sung sướng, an lạc. Mình phải thích thú cái chuyện mình nấu cơm. Nếu mình chưa làm được thì mình phải học cái cách mình làm. Và khi mình đi thiền hành với đại chúng thì mình đi làm sao cho mỗi bước chân mình có được an lạc, có được hạnh phúc. Mà nếu mình đi, mình nói đi lâu quá mà chưa tới, tại sao đó đi có vẻ chậm rì, đi rù rù rờ rờ như vậy, không có thích gì cả. Như vậy tức là mình chưa biết được cái phương pháp đi để cho mỗi bước chân có thể đem lại cho mình cái hạnh phúc. Mình chưa có thích thú từng bước chân của mình làm. Thành ra trong đời sống hàng ngày mình không có biết làm thế nào để thích thú cái mình đang làm. Mình không có biết làm thế nào để thích thú cái tuổi của mình, cái công việc của mình đang làm, thì về làng Hồng để mà học trường đó. Ví dụ như các cháu đang học lớp 7 thì cái phương pháp của Bụt dạy là làm thế nào khi mình học sử ký, Histoire, mình phải thích thú cái môn sử ký. Khi mà mình học toán là mình phải thích thú cái môn toán. Khi mà mình học pháp văn thì mình phải thích thú cái môn pháp văn. Thì làm được như vậy thì mới đúng với lời Bụt dạy. Mà nếu mình không có thích môn mình đang học, mình muốn học cho mau để cho ra trường, thì đó là mình đã làm trái với lời của Bụt dạy, và mình đã không có khác cái cô Sally ở trong cái cuộc phỏng vấn này chút nào cả. Đây là một bài học không phải chỉ riêng cho các cháu, mà là một bài học cho tất cả mọi người, giàu lớn cách mấy đi nữa, giàu đã 70, 80 tuổi cũng vẫn phải học bài học này. Mình còn lại ngày nào để sống thì mình phải sống cái ngày đó cho hạnh phúc, bằng lòng với cái mình đang làm và thích thú với cái mình đang làm, với cái tuổi của mình, với cái sự sống hàng ngày của mình. Và điều này là rất thiết yếu cho cái hạnh phúc của mình. Hôm nay bài pháp thoại sẽ nói về cái phương pháp đó. Thưa đại chúng, cô Sally năm 20 tuổi đã có một cái sự giác ngộ. Tại vì trong trường hợp của người khác thì có thể là cô không ngừng lại ở cái tuổi 20. Cô thấy rằng trong 5-6 năm vừa qua đó thì cô đã bỏ phí cuộc đời cô để chạy theo danh, và cô đã không có sống được những cái năm tháng quý giá đó của tuổi trẻ. Nếu chúng ta bị cuốn vào cái danh, chúng ta có thể không có giác ngộ sớm bằng cô Sally, và chúng ta sẽ tiếp tục bỏ phí cái cuộc đời của chúng ta nhiều năm, nhiều tháng hơn nữa. Có thể là chúng ta không chạy theo danh, nhưng mà chúng ta chạy theo một cái khác thì cũng vậy thôi. Có những người không chạy theo danh nhưng mà lại chạy theo lợi. Danh là fame, còn lợi là wealth. Và có người khác thì chạy theo sắc. Sắc là sex. Và khi mình chạy theo ba cái đó thì mình dẫm đạp lên, mình bỏ phí biết bao nhiêu là mầu nhiệm của cuộc sống trong đời của mình. Tại vì mình có cảm tưởng hạnh phúc là cái mà mình có thể đạt được khi mà mình đạt ba cái đó. Nhiều người trong chúng ta đều có
cái suy nghĩ sai lầm như vậy. Như là nếu không có ba cái đó thì không có hạnh phúc. Nhưng mà sự thật cho chúng ta thấy rằng khi mà chúng ta bị cuốn hút theo ba cái đó thì chúng ta cũng như cô Sally, chúng ta không có sống được cuộc sống của chúng ta một cách sâu sắc và hạnh phúc. Tại vì hạnh phúc là những cái nó xảy ra trong từng giây phút hàng ngày. Hạnh phúc đó là mình chấp nhận được mình bằng lòng với mình là em bé thì mình bằng lòng làm một em bé là một cái điều rất là mầu nhiệm. Nếu mình là một người thì làm người lớn là một điều rất là mầu nhiệm. Mình không có phủ nhận mình để muốn trở thành một kẻ khác. Điều này rất là quan trọng. Có nhiều người trong chúng ta muốn phủ nhận, chúng ta muốn phủ nhận cái hoàn cảnh, cái tình trạng, cái con người chúng ta để trở thành là một người khác. Điều đó là một điều không đúng với chánh pháp. Vậy thì cái phương pháp này của Bụt dạy là chúng ta phải chấp nhận chúng ta, và chúng ta phải học cách để có thể có an lạc, thích thú với những cái gì mà chúng ta đang làm. Chúng ta viết một cuốn sách thì chúng ta phải thích thú với chuyện viết sách. Chúng ta đang giặt áo quần thì chúng ta phải thích thú với chuyện đang giặt áo quần. Chúng ta đang rửa chén thì chúng ta phải thích thú với chuyện rửa chén. Chúng ta đang uống cà phê thì chúng ta phải thích thú chuyện uống cà phê. Chúng ta đang ngồi chơi với bạn, chúng ta phải thích thú với chuyện ngồi chơi với bạn. Chúng ta đang lau nhà, chúng ta phải thích thú với chuyện lau nhà. Mà những cái đó cần phải học. Tại thường thường chúng ta cứ nghĩ tới cái kia. Cái kia tức là cái mục đích, cái hạnh phúc trong tương lai. Và chúng ta không có khả năng an trú trong cái giây phút hiện tại. Cho nên khi về lần hồng là chúng ta phải học cái đó. Chúng ta phải học làm thế nào để dừng lại trong cái giây phút hiện tại, chấp nhận cái giây phút đó và sống sâu sắc với giây phút đó. Cho nên chúng ta học ngồi như thế nào mà mình thấy an lành, mình thấy hạnh phúc, mình thấy thoải mái trong khi mình ngồi. Tại vì có những người họ ngồi không yên, họ ngồi như là ngồi trên đống lửa. Nhiều người ngồi không yên. Đó là tình trạng bất an trong tâm. Trong tâm có lửa đốt. Và vì vậy cho nên ngồi trên cỏ cũng bất an, ngồi trên ghế đá cũng bất an, ngồi trong phòng khách cũng bất an. Và cái ghế của mình có sang trọng cách mấy, mình ngồi cũng không được lâu, tại vì có sự bất an. Và vì vậy cho nên một trong những cái mà mình phải học và làm cho được tại lần hồng là tập ngồi yên. Tập ngồi yên. Ngồi như thế nào mà không có bị một cái sức mạnh ở trong mình nó đẩy mình đứng dậy để rồi mình chạy quanh. Mình tưởng tới ngồi cái chỗ kia thì an hơn, nhưng mà tới chỗ kia ngồi xuống thì cũng bất an. Là cái sức mạnh ở trong con người là đẩy mình đứng dậy đi tìm một cái chỗ khác. Cái phương pháp đó gọi là phương pháp an tọa. An tọa gọi là still sitting, nghĩa là ngồi mà có sự an lạc. Và Bụt là một người rất giỏi về chuyện đó. Ngài ngồi rất yên và Ngài mỉm cười. Tại vì trong lòng Ngài có một cái an, một cái peace. Thành ra khi mà chúng ta đi ngồi thiền với nhau, đó là chúng ta tập ngồi như thế nào để mình có thể ngồi yên được. Chứ đi ngồi thiền không phải là một cái khổ sai, một cái hình phạt. Đó là một cơ hội để tập ngồi yên. Tiếng Hán Việt là tĩnh tọa.
tiếng Anh là still sitting. Ví dụ như quý vị có một bà mẹ hay có một người cha chưa bao giờ có thể ngồi yên được, lúc nào cũng lật đật, lúc nào cũng hấp tấp, không có được một cái giờ phút nào có thể ngồi yên để thở, để mỉm cười hết, thì quý vị có tội nghiệp cho người đó hay không? Tội nghiệp cho người đó hay không? Tội nghiệp chứ. Tại suốt đời quay quần đi vòng như vậy, không có giây phút nào mà có sự yên tĩnh, có sự an lạc trong lòng cả. Mà mình là con của người đó, mình nói mẹ ơi, bây giờ con ngồi yên đây, con ngồi yên cho mẹ. Tại vì trong con có mẹ, con là sự tiếp nối của mẹ. Mà nếu con ngồi yên được và con thở, con mỉm cười, tức là mẹ trong con cũng ngồi yên, thở và mỉm cười được. Đó là báo hiếu. Nhưng mà mình có ngồi yên được, mình có thở và mình mỉm cười được trong khi mình ngồi không? Nếu mình không làm được thì làm sao mình làm cho mẹ ở trong mình ngồi yên, thở và mỉm cười được? Hay là mình vẫn tiếp nối cái tính cách lật đật, chạy vòng quanh, không bao giờ ngồi yên của mẹ? Đó ở trong đạo Phật gọi là luân hồi, và đi vòng vòng tiếp nối. Thực tập của đạo Phật là chấm dứt luân hồi, chấm dứt đau khổ. Vậy thì nếu mẹ mình trong sinh thời chưa bao giờ có được những giây phút thanh tịnh, an lạc, ngồi yên, thì đến cái đời mình phải làm cho được. Mình phải học ngồi cho yên, thở vào cho nhẹ nhàng, thở ra mỉm cười. Và khi mình làm được rồi thì mình mới mời mẹ ơi, mẹ thở vào với con này. Khỏe quá. Khi thở ra mình nói mẹ ơi, mẹ mỉm cười với con đi, rồi mình mỉm cười. Trong khi mình thở vào, mình tĩnh lặng. Trong khi mình thở ra, mình mỉm cười. Thì cái tĩnh lặng đó, cái nụ cười đó nó thấm vào cái thân thể của mình, thấm vào tâm hồn của mình, và cố nhiên cũng thấm vào cái thân thể và tâm hồn của mẹ. Tại vì thân thể và tâm hồn của mẹ đang tiếp tục trong thân thể và tâm hồn của mình. Tại vì mình chỉ là cái sự tiếp nối của mẹ. Người ta nói rằng có hiếu, tức là cung dưỡng những chất liệu ngọt bùi cho cha cho mẹ, nhưng mà chưa chắc cái đó đã là đúng. Có hiếu là phải sống cho an lạc, cho thảnh thơi. Đó là cái điều mong ước sâu sắc nhất của mẹ. Nuôi con, sinh con ra và nuôi con ra, cái ao ước sâu sắc nhất của mẹ là con có hạnh phúc, con có an lạc. Chứ không phải là con nó đi làm về, nó đem quà, đem bánh, đem tiền về cho mình. Vì vậy cho nên nếu mình biết ngồi thảnh thơi, thở vào tâm tĩnh lặng, thở ra mỉm cười, thì cái an lạc đó nó thấm vào cơ thể và tâm hồn của mình, và cố nhiên nó thấm vào cơ thể và tâm hồn của mẹ. Đó là cái hiếu lớn nhất. Và nếu mình tiếp tục mình làm được như vậy thì mẹ ở trong mình cũng được giải thoát, mình được giải thoát và mẹ cũng được giải thoát. Mình tu cho mình, nhưng mà mình đồng thời cũng tu cho mẹ. Tôi đã lớn tuổi rồi, nhưng mà tôi vẫn thực tập như vậy. Tại vì khi mà tôi thở vào thì tôi thấy rất là tĩnh lặng, rất là nhẹ nhàng. Và khi mà tôi thở ra, tôi thấy rất là an lạc, thoải mái. Và vì vậy cho nên có lúc tôi nói mẹ ơi, thở vào với con, rồi hai mẹ con cùng thở. Và khi tôi thở ra tôi nói mẹ ơi mỉm cười với con đi, thì hai mẹ con cũng mỉm cười rất là mòn, không có khó khăn gì vậy. Nhưng mà mình làm được thì mình mới mời mẹ làm cho mình. Sau khi làm với mẹ rồi, tôi làm với bà ngoại. Ngoại ơi, thở vô với con đi. Ngoại ơi, thở ra và mỉm cười với con đi. Và sau 3-4 hơi như vậy, cả mình, cả ngoại đều hạnh phúc.
thì mình chuyển sang ba mình. Ba ơi, ba thở vô với con cho khỏe. Ba ơi, ba thở ra và mỉm cười với con. Mình thấy rất rõ ràng là mình với ba mình là một. Giữa mình với ba mình nó có một cái sự kết hợp rất là màu nhiệm. Tại vì mình đã từng thấy ba mình chưa có cơ duyên tiếp xúc với Phật Pháp, chưa biết phương pháp thiền hành, chưa biết phương pháp thiền tọa. Tuy là có tụng kinh, có niệm Phật, nhưng mà không có đạt tới cái an lạc với cái hạnh phúc mà mình đạt tới hôm nay. Cho nên mình phải tu cho ba mình. Và sau khi mình với ba mình có an lạc, có hạnh phúc trong con người của mình rồi, thì mình mời ông nội, mình mời bà nội cùng thở, mình cùng tu, mình rất là màu nhiệm. Và quý vị sẽ thấy nửa giờ đồng hồ ngồi thiền tọa đi qua rất là mau, tại mình có hạnh phúc trong cái nửa giờ đó. Mình phải đứng dậy mình đi cho nó giãn gân cốt, và khi mình đi như vậy thì mình cũng có thể tu được. Mình bước vào, mình nói con đã về, mình bước, mình thở ra, bước nữa, con đã tới. Tại vì lâu nay con là một đứa con đi hoang, con đi chạy tìm cái gì đâu, cái hạnh phúc gì đâu, cái phía này này. Và con trầy da, con chảy máu, con đạp gai, con u đầu, là tại vì con đi tìm cái hạnh phúc về cái phía đó. Bây giờ con giác ngộ rồi, con biết cái hạnh phúc nó nằm ở đây, nó nằm ở trong cái giây phút hiện tại. Con có thể tìm được hạnh phúc trong khi con rửa nồi, con nấu cơm, con ngồi yên, con giặt áo, con cắm hoa. Và vì vậy cho nên con đã dừng lại rồi, con đã về tới cái quê hương của con, về tới cái hạnh phúc của con. Quê hương đó là cái giây phút hiện tại, mà buộc dạy chúng ta rằng quê hương của chúng ta là nằm trong giây phút hiện tại. Cho nên sáng nay chúng ta hô chuông, thì chúng ta hô chuông lắng lòng nghe tiếng chuông màu nhiệm đưa về quê hương. Tại buộc dạy rằng quê hương đích thực của mình nó nằm trong cái giây phút hiện tại. Trong giây phút hiện tại, mình đang rửa chén, mình đang nấu cơm, mình đang giặt áo, mình đang ôm con, mình đang ngồi với bạn. Đó là cái giây phút quan trọng nhất của đời sống. Cô Sally đã không biết sống như vậy, cô chạy theo một cái danh. Vì vậy cho nên sáng bơi, trưa bơi, chiều bơi, tối bơi, mà bơi rất là cực khổ, với cái mục đích là chiếm giải đầu thôi. Và vì vậy cho nên cô đã không sống những giây phút hàng ngày của đời sống hàng ngày. Còn buộc dạy chúng ta là phải học sống từng giây phút của đời sống hàng ngày cho thật sâu sắc. Vậy thì đã về, tức là con đã không còn đi hoang nữa, con đã chấm dứt sự đi hoang, con đã trở về đây với Bụt, với mẹ, với cha. Con học thở, học ngồi, và con được đoàn tụ với thầy của con, với Bụt, với mẹ, với cha, với những người con thương. Và trong khi ngồi mình thực tập như vậy, thở vào mình nói con đã về. Con đã về nghĩa là con đã chấm dứt sự đi hoang. Thở ra nói con đã tới, rồi thở vào nói con đã về, thở ra con đã tới. Thì lúc mình đi thiền hành cũng như vậy. Lâu nay mình đi như bị ma đuổi, bây giờ mình về Làng Hồng, mình tập đi trở lại. Mình tập ngồi, bây giờ mình tập đi. Bước một bước mình thở vào, mình nói con đã về. Bước một bước mình thở ra, mình nói con đã tới, đã về, đã tới. Mỗi bước chân là màu nhiệm. Đã về,
đã tới. Thiền sư Lâm Tế có nói rằng bước chân trên mặt đất là thể hiện thần thông. Khi mà mình đã chết rồi, đã thành một cái xác cứng đơ rồi đó, thì mình có thấy được gì nữa, mình có nghe được gì nữa, hai chân mình không có bước được nữa. Giờ phút này mình đang còn sống, mở mắt là mình thấy trời xanh mây trắng, lắng tai là mình nghe tiếng chim hót, cái tiếng nói quen thuộc của người mình thương. Và muốn đi thì mình nhấc bàn chân mình đi được. Thành ra cái sự kiện mà mình còn sống là một cái phép mầu nhiệm, một phép lạ mầu nhiệm. Trong tất cả những cái phép lạ mầu nhiệm thì cái sự kiện mình đang còn sống là một cái phép lạ mầu nhiệm lớn lao nhất. Và vì vậy cho nên thở vào biết mình đang còn sống, thở ra mình mỉm cười biết là mình đang còn sống. Cái đó đã có thể đem lại rất nhiều hạnh phúc cho mình rồi. Thở vào tôi biết tôi còn sống, thở ra tôi mỉm cười, thở vào tôi đã về, thở ra tôi đã tới. Trong khi ngồi thiền mình thực tập như vậy, rồi mình đứng dậy mình đi từng bước là mình thực tập như vậy, đó là tập đi. Tập ngồi tập đi như vậy để làm gì? Để học được cái phương pháp sống từng cái giây phút của đời sống của mình cho nó sâu sắc, cho nó an lạc. Mình làm cái chuyện mà cô Sally đã không làm được trong vòng 5 năm. Cô phí cái tuổi trẻ của cô. Nhưng mà cô Sally cái hồi đó mới 20 tuổi và cô đã giác ngộ được là cô bỏ phí 5 năm của đời cô. Thì cái giác ngộ đó có thể đã giúp cô sống những cái năm còn lại của cô rất là sâu sắc. Mình cũng vậy. Mình được cái cơ hội để nghe chánh pháp và mình phải làm thế nào để cho mình có thể sống những cái năm tháng còn lại của mình một cách sâu sắc, một cách an lạc. Nhìn lại quá khứ, mình thấy mình đã làm gì cái đời mình. What have I done with my life? Ta đã làm chi đời ta? Ta đã đốt cháy đời ta. Ta đã làm như cô Sally. Ta đã phí uổng, phung phí cái tuổi trẻ của chúng ta. Và ta có muốn tiếp tục như vậy nữa hay không? Sống ở trong quên lãng, sống trong hấp tấp, nhìn những cái bóng dáng giả tạo của hạnh phúc phía xa mà liệng đi cái hạnh phúc đáng lý nó có trong hiện tại. Và khi mình giác ngộ như vậy rồi, mình quyết định mình không có buông bỏ những cái quý giá của mình nữa, những cái gì quý giá nhất của đời mình nữa. Mình biết trở về trong cái giờ phút hiện tại để mình sống sâu sắc những cái giây phút đó. Cho nên mình phải tập ngồi, mình phải tập đi. Rồi mình phải tập ăn. Ăn một bữa cơm như thế nào mà thong thả, nhẹ nhàng, mỗi giây phút của bữa ăn đều là có hạnh phúc cả. Cái đó phải học mới làm được. Cũng như đối với các em bé, ăn một cái cà lem chưa chắc là chuyện dễ. Tại có nhiều đứa nó làm phí cà lem của nó ăn mà nó không có hạnh phúc. Có một lần tôi hiến tặng cho các thiền sinh ở tại Los Angeles một cái thiền cam. Tôi mua một rổ cam rồi cho các thiền sinh ra ngồi bãi biển, rồi thầy trò ngồi đó thở trước, rồi mỗi người mới được phát một trái cam, rồi nâng cái trái cam lên trên tay, nhìn, mỉm cười và thở, để có thể thấy được cây cam, để có thể thấy được nắng mưa nó làm cho cây cam lớn, rồi những cái bông cam nó nở ra, rồi thì nắng mưa nó đi ngang qua những cái hoa cam, và rốt cuộc một cái trái cam nhỏ xíu xanh nó tượng hình, rồi nắng mưa nó đi ngang qua, nó làm cho trái cam lớn lên màu xanh rồi màu vàng. Bây giờ trái cam nó nằm trong bàn tay của mình mỉm cười, mình thấy được tất cả những cái đó. Rồi trong khi mình tiếp tục thở, mình mới bóc cái vỏ cam ra, mình ngửi cái mùi rất là mầu nhiệm.
Và trong suốt thời gian ngồi trên bãi biển, người nào cũng tâm tĩnh lặng, miệng mỉm cười, theo dõi hơi thở và sống với trái cam rất là sâu sắc. Và khi mà bóc ra một múi cam để vào trong miệng, ngậm lại nhẹ nhàng, ép một chút để cho cái nước cam nó ra trên đầu lưỡi, và thấy rằng cái nước cam đó rất là màu nhiệm. Và thầy trò cùng ngồi ăn cam như vậy nửa giờ đồng hồ mới ăn xong trái cam, mà trong thời gian đó rất có hạnh phúc. Thì người ta cũng ăn cam, nhưng mà họ cũng biết rằng họ đang ăn cam. Có thể họ đang ăn những cái buồn rầu, những cái lo lắng, những cái giận hờn, những cái ganh tị của họ, và trái cam rất là uổng. Mà trái cam là một cái gì rất là mầu nhiệm, một cái tặng phẩm của sự sống. Và ăn cam cũng là thực tập. Và vì vậy cho nên khi mà mình ngồi ăn cơm với nhau tại làng Hồng á, mình phải thấy rằng được về với nhau như một tăng thân, được nhìn mặt nhau mỉm cười, được ăn với nhau một chén cơm, có những thức ăn tặng phẩm của đất trời, thì cái bữa ăn đó nó kéo dài 30 phút hay là 40 phút, nó là thời gian của hạnh phúc. Và mình phải thực tập cho thành công thì mình mới đem về nhà mình làm được. Nếu mà ăn tại làng Hồng có hạnh phúc thì mình về nhà mình tổ chức ăn cơm chiều như thế nào để cho gia đình mình có hạnh phúc. Tại vì trong nhiều gia đình, bữa ăn không phải là một cái thời gian hạnh phúc. Tại vì họ không có tập, cho nên họ làm những cái lỗi lầm trong cái giờ ăn cơm. Họ la mắng con cái, họ trách móc lẫn nhau, họ mở tivi ra, họ làm đủ cách để cho cái bữa cơm đó thất bại. Chồng không có dịp nhìn cái mặt vợ để mỉm cười, cha không có dịp nhìn mặt con để mỉm cười. Họ phá cái hạnh phúc của họ là tại vì họ dại dột. Về làng Hồng thì mình phải học ăn như thế nào để mỗi giờ giây phút của bữa ăn nó thành ra hạnh phúc. Nếu không hiểu thì tại sao ngồi ăn mà im ru không có nói gì hết. Nhưng kỳ thực mình phải dùng cái hơi thở của mình phải dùng cái chánh niệm của mình để mà mình tiếp xúc sâu sắc với thức ăn, và mình tiếp xúc sâu sắc với những người bạn đang cùng ăn với mình. Những cái này quý vị phải học mới làm được, chứ không phải là cứ ngồi vô rồi im lặng mà ăn mà thành công đâu. Phải học mới được, phải hỏi sư cô làm như thế nào, sư cô chỉ cho con, thầy làm thế nào, thầy chỉ cho con làm những đó. Tại vì ăn là một cái phương pháp thực tập, đi là một phương pháp thực tập, ngồi là một phương pháp thực tập, thở là một phương pháp thực tập. Nhưng khi mình nấu cơm cho đại chúng cũng là thực tập. Khi mà mình đi chùi nồi rửa chén cũng là phương pháp thực tập. Chùi nồi như thế nào, rửa chén như thế nào để cho có hạnh phúc, để cho thấy thoải mái an lạc trong khi chùi nồi và rửa chén. Cái đó mình phải học. Cho nên trong những buổi pháp đàm mà mình tổ chức với nhau từng nhóm, mình đừng nên bàn luận những cái chuyện trên trời dưới biển. Mình phải bàn luận những cái chuyện rất thực tế. Này, bây giờ mình ngồi ăn cơm như thế nào để trong suốt bữa ăn mình có hạnh phúc. Mình làm thế nào tổ chức được một bữa cơm như vậy mỗi ngày trong gia đình mình. Phải bàn những chuyện như vậy. Làm thế nào để mỗi ngày trong gia đình có cái thời gian mà mọi người có thể sum họp với nhau, ngồi im mà nhìn nhau mà mỉm cười trong vòng 5 phút, hay là hát cho nhau nghe một bài. Mấy cái chuyện đó là chuyện ta phải học mới làm được. Tại hạnh phúc á, nó tới từ những cái chuyện nhỏ nhỏ như nó tới từ cái cách ta bước một bước chân, hay ta mỉm cười với người kia, hay ta nắm tay một em bé đi dạo. Hạnh phúc là những cái rất đơn sơ mà chúng ta phải học. Vậy thì cái bài kệ này xin quý vị học đã về, đã tới bây giờ, ở đây, vững chãi, thảnh thơi, quay về nương tựa.
thở vào thì mình nói đã về. Nhưng mà không phải vấn đề là đọc hai cái chữ đó. Đọc hai chữ đó mà không có về thì mình làm giống như là con vẹt, không có ích lợi gì cả. Khi mình thở vào mình nói đã về, tức là mình phải chấm dứt cái chuyện đi hoang, phải chấm dứt chuyện đi hoang thì mình nói con đã về được. Tại vì trong đời sống hàng ngày mình đi hoang, cái tâm của mình nó rong ruổi, nó đi hoang, nó đi tìm cái này, nó đi tìm cái khác, nó đi tìm bóng dáng của hạnh phúc, bóng dáng phỉnh phờ của hạnh phúc. Đã về nghĩa là một sự giác ngộ, biết rằng cái hạnh phúc nó nằm ngay tại đây, nó nằm ngay trong lúc này. Mình chấp nhận con người của mình như vậy, mình chấp nhận cái gì nó đang xảy ra cho mình trong việc này, cái đó gọi là đã về. Phải hứa với Bụt là mình phải trở về, phải hứa với mẹ, với cha là mình phải trở về, về với cái thân này, về với cái tâm này, chấp nhận nó. Con đã về, con đã tới. Vua Trần Thái Tông là vua đầu của nhà Trần, là một người tu học rất là sâu sắc, và vua đã lấy cái chủ đề về tới quê hương là cái chủ đề, một trong những chủ đề quan trọng nhất của thiền quán của vua. Đã về ở đây tức là chấm dứt cái sự đi hoang, đi hoang ở trong tâm tưởng, trong cái sự tìm kiếm hạnh phúc. Và khi mà ta thở ra thì ta nói là ta đã tới. Và khi mà chúng ta thực tập thở vào thở ra với đã về đã tới thì tự nhiên chúng ta dừng lại cái sự đi hoang, dừng lại cái sự rong ruổi. Cái đó trong đạo Bụt gọi là chỉ tức là ngừng lại, chỉ tức là dừng lại, stop. Chỉ có nghĩa là stop. Ở bên Trung Quốc á, cái bảng stop họ viết như vậy, chỉ, nhưng mà người ta chỉ dừng xe hơi thôi, chứ còn cái tâm của người ta không có dừng lại. Thì thiền trước hết là học ngưng lại, gọi là samatha. Và khi mà mình dừng lại thì tự nhiên nó có cái sự an ổn. Tại vì còn chạy là còn trôi lăn, là còn khổ đau. Và ngưng lại, mình biết rằng cái hạnh phúc nó nằm ở đây này, trong giờ phút này này, thì tự nhiên ngưng lại cái sự đi hoang, thì tự nhiên mình có cái sự an lạc liền tức. Đã về đã tới. Đã về đã tới có thể thực tập trong khi mình ngồi, có thể thực tập trong khi mình đi, có thể thực tập trong khi mình rửa chén, mình nấu cơm. Thành ra khi mà quý vị thực tập thiền hành á, ban đầu quý vị đã về đã tới. Đi ở trong thiền đường thì mỗi bước một hơi thở, đã về này, đã tới này, đã về, đã tới, đã về, đã tới này. Cái tâm ý của mình đừng để vào những chỗ khác. Cái tâm ý của mình để dưới bàn chân. Mình bước một bước, con đã về. Bước một bước, con đã tới. Bước làm sao mà bước nào cũng làm cho mình nhẹ nhàng an lạc cả thì mới thành công. Ở trong đạo Bụt gọi là từng bước nở hoa sen là vậy. Bước một bước mà trong tâm nó an lạc, nó giống như có cái bông sen nó nở ở dưới chân mình, và từng bước nở hoa sen. Bụt làm được như vậy, các thầy các sư cô có nhiều người làm được như vậy. Mình về đây mình phải làm được như vậy. Mà hoa sen chỉ nở khi nào mình chấm dứt cái sự lo lắng, cái sự buồn giận của mình, cái sự đi hoang của mình.
đã về, đã tới. Khi chúng ta nghe tiếng chuông, chúng ta cũng có thể thực tập đã về, đã tới. Thở vào, con đã về. Thở ra, con đã tới. Con đó, cái chữ con đó là mình dùng để mình nói với Bụt. Tại vì tiếng chuông trong chùa được coi như là tiếng gọi của Bụt. Nói con ơi, đừng có đi hoang nữa, trở về cho rồi. Thì mình nghe tiếng chuông mà nói dạ, con đã về, con đã tới. Và mình thở như vậy 3 lần. Đó là sự thực tập ở lần hồng. Cho nên tất cả các vị thiền sinh khi về lần hồng phải thực tập tiếng chuông. Nghe tiếng chuông một cái thì phải nhớ rằng đây là tiếng của Bụt gọi. Nếu mình là người Cơ Đốc giáo thì mình nói đây là tiếng của Chúa gọi. Rồi mình thở vào mình nói con đã về. Thở ra con đã tới. Thì trong cái giờ phút về và tới đó mình tiếp xúc với sự sống, mình tiếp xúc với Bụt, mình tiếp xúc với cha mẹ của mình. Tại vì tất cả đều đoàn tụ ở giây phút hiện tại. Và khi đi cũng vậy, đã về, đã tới, đã về, đã tới. Trong khi đi kinh hành một vòng ở trong thiền đường, quý vị đừng có bỏ bước chân nào cả, uổng lắm. Nếu bước một bước mà nghĩ chuyện khác là mình uổng một bước rồi. Chỉ đã về, đã tới mà thôi. Mỗi bước nó giống như là một viên ngọc minh châu. Và khi mà chúng ta đi được 100 bước đó, thì chúng ta sâu được 100 viên ngọc. Tại vì mỗi viên ngọc như vậy là có sự an lạc, có sự thảnh thơi ở trong. Thành ra trong khi mà chúng ta chắp tay đi thiền hành với các bạn, chúng ta đừng có suy nghĩ chuyện này chuyện khác. Chúng ta phải thưởng thức từng cái bước mà chúng ta bước ở trong thiền đường. Đã về, đã tới, đã về, đã tới. Rồi được chừng 1 phút sau, 2 phút sau chúng ta chuyển sang bây giờ ở đây. Bây giờ là cái chỗ mình đã về, ở đây là cái chỗ mình đã tới. Và bây giờ là để cho mình thở vào, và ở đây là để cho mình thở ra. Bây giờ ở đây tức là mình trở về cái giờ phút hiện tại, trở về cái nơi chốn này. Lúc này mình đang ở lần hồng, mình đừng có nên suy nghĩ tới những chuyện khác, những cái nơi khác, và mình phải thích thú cái chuyện mình đang ở đây và trong giờ phút này. Bây giờ ở đây, bây giờ ở đây. Thì trong khi mình nói bây giờ ở đây thì cái tâm mình phải hoàn toàn trở về, đứng ở trên mặt đất của hiện tại. Bây giờ ở đây màu nhiệm quá, bây giờ màu nhiệm quá, ở đây màu nhiệm quá. Phải thực tập như vậy. Và nếu mình làm được 3-4 lần đã về đã tới, 3-4 lần bây giờ ở đây ấy, thì lúc đó cái thân của mình nó sẽ vững chãi hơn, nó sẽ thảnh thơi hơn. Và vì vậy cho nên mình chuyển sang cái bài tập thứ 3, vững chãi này, thảnh thơi. Vững chãi nó có nghĩa là mình không có bị níu kéo, lôi kéo bởi cái quá khứ, cái lo lắng. Mình trú được ở trong cái giây phút hiện tại, gọi là vững chãi. Cái thân mình đang đi rất vững chãi, và cái tâm mình nó đang an trú vững chãi ở trong hiện tại, trong giây phút hiện tại. Trước kia là không như vậy. Trước kia là nó kéo mình đi đâu mình phải đi theo nó, tại mình đi hoang. Bây giờ mình trở về, thành ra cái thân mình đi rất vững chãi, thảnh thơi. Thảnh thơi tức là tự do. Hạnh phúc chỉ có thể có được khi mình có một cái lượng tự do nào đó. Tự do ở đây tức là tự do đối với những lo lắng, đối với những thèm khát, đối với những đam mê. Tại khi mình có những cái đam mê, những cái thèm khát, những cái lo lắng, những cái giận hờn, thì mình là nô lệ cho những cái đó.
mình không có tự do. Mà không có tự do thì không có hạnh phúc, chắc chắn là như vậy. Cho nên khi mà mình thực tập như vậy là mình thực tập để mình làm chủ lấy mình có tự do, vững chãi, thảnh thơi. Có phải là khi mà quý vị đang lo lắng á, thì quý vị mất tự do phải không? Bị cái sự lo lắng nó đàn áp, nó trấn ngự. Có phải là khi quý vị đang giận hờn á, thì quý vị không có tự do phải không? Tại vì cái giận hờn nó lấy hết tất cả những cái hạnh phúc của mình và nó trấn ngự mình, thành mình không có tự do. Ở đây mình trở về hiện tại rồi, cái thân của mình nó vững chãi, cái tâm của mình nó tự do. Và vì vậy cho nên càng vững chãi từng nào, càng tự do từng nào thì cái hạnh phúc nó càng lớn từng nào. Và do đó cho nên khi mà thành công đã về đã tới bây giờ và ở đây thì tự nhiên cái chất lượng vững chãi và thảnh thơi nó sẽ tăng trưởng trong con mình. Mà khi đó là mình đi như là đi ở trong cõi Tịnh Độ, đi ở trên thiên đường. Ngay tại đây đã có hạnh phúc rồi, vững chãi. Vì vậy cho nên lúc bắt đầu mình phải thực tập cái đã về đã tới cho nó vững. Mình phải về thiệt, mình phải tới thiệt, thì lúc đó mình mới đi sang bây giờ đây này, ở đây đây này, bây giờ là mầu nhiệm, ở đây cũng mầu nhiệm. Và sau đó 1 phút hoặc 2 phút mình chuyển sang vững chãi, thảnh thơi, vững chãi, thảnh thơi, vững chãi, sướng quá, thảnh thơi, sướng quá. Rồi cuối cùng là quay về nương tựa. Quay về tức là mình đã trở về cái quê hương của mình, cái Phật độ, cái cõi Phật, cái Tịnh độ. Tại vì buộc dạy rằng cái Tịnh độ nó nằm ngay ở đây. Cái tâm mình nó thanh tịnh, nó vững chãi thì là cái đất mình đang bước, đó là Tịnh độ. Nương tựa tức là mình nương náu, mình ẩn náu dưới bóng của Bụt, mình cư trú với là tổ tiên của mình. Và sau đó mình trở về, đã tới, rồi bây giờ và ở đây. Đó là phương pháp quý vị đi thiền hành. Đi thiền hành, đi kinh hành ở trong chùa. Còn khi mà đi kinh hành ở ngoài trời á, thì mình phải đi mau hơn. Và do đó cho nên khi mình thở vào một hơi á, thì mình phải bước ít nhất là 2 bước. Đã về, đã tới. Có khi mình bước 3 bước, nhưng mà thường thường là mình bước 2 bước. Đã về, đó là thở vào. Đã tới, thở ra. Đã về, đã tới. Và trong thời gian đó mình phải thật sự về, mình phải thật sự tới, chứ đừng nói suông. Nếu mà nói suông nhưng mà không đẹp thì không có ích lợi gì hết. Giống như đếm tiền dùng cho người khác, ngàn này ngàn nọ nhưng mà mình đâu được xài. Thì cái chuyện mà lặp lại những cái chữ một cách máy móc mà không có thực tập nó cũng vô ích vô cùng. Dầu cho nói Nam Mô A Di Đà Phật, cái Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật nó cũng vô ích hoàn toàn. Tại vì cái đầu mình nó nghĩ chuyện khác, chỉ có cái miệng mình lặp lại những cái máy thì không có ích lợi. Thì đã về, đã tới. 2 bước hay 3 bước là tùy theo cái sự thích thú của mình. Trong khi đi thiền hành, đối với những người mà mới thực tập thì đôi khi cái hơi thở dài, hơi thở ra nó dài hơn hơi thở vào. Đó là tự nhiên. Thành ra có thể lúc bắt đầu mình đi thiền hành ở ngoài thì mình thở vô 2 bước, mà thở ra cái phổi mình nó nói rằng bây giờ anh bước cái 3 bước thì tôi khỏe hơn. Thành ra mình theo cái đó, mình nói đã về, đã tới. Cái phổi này mình nó muốn bao nhiêu bước thì mình cho đúng cái số bước đó. Và sau đó được chừng 15 phút
thì cái phổi sẽ nói bây giờ 2 bước thôi là vừa, là thở, đã về, đã tới thì mình cho nó 2 bước. Đi như thế nào mà thảnh thơi an lạc, đi như thế nào mà giống như đi ở trên thiên đường, đi ở trong cõi buộc. Và khi mình thấy vì mình hơi lạc vào cái sự suy nghĩ thì mình phải nhìn người bạn của mình đang đi trước mình hay đi bên mình để mình trở về chánh niệm mình thực tập. Thầy, mình nhìn sư cô đang đi, họ đang đi chánh niệm, họ đang về, họ đang tới, mà mình đang đi hoang nữa thì không có được, và mình trở về. Và mỗi người trong chúng ta phải là một cái chuông chánh niệm cho những người khác. Tại vì khi mình đi cho thật vững chãi và thảnh thơi thì người khác họ thấy mình, họ cũng trở về chánh niệm, họ đi vững chãi và thảnh thơi. Thành ra tăng thân chúng ta giúp nhau. Còn nếu chúng ta đi như bị ma đuổi là chúng ta hại chúng ta, mà chúng ta cũng hại cái tăng thân chúng ta. Trong suốt thời gian ở tại Lăng Hồng chúng ta phải đi như vậy. Không phải là đi ở trong thiền đường mà đi như vậy mà thôi, không phải là đi thiền hành chung với đại chúng phải đi như vậy mà thôi, mà bất cứ một lúc nào chúng ta muốn đi từ một chỗ này sang chỗ khác, ví dụ như từ phòng mình đi về cầu tiêu hay phòng tắm, chúng ta cũng đi như vậy. Đã về, đã tới, tức là hết khi nào đi là phải đi theo cái mốt gọi là mốt thiền hành, đừng có đi theo cái mốt khác, đừng có đi theo cái kiểu ma đuổi. Tại về tới đây cũng như là về đất của Phật, mình phải đi như Phật, mình phải đi như các vị Bồ Tát, đừng có đem cái thói quen đi như bị ma đuổi về đây, mà cái đó không có ích lợi cho mình mà lại còn hại cho những người khác. Trái lại, khi mình thấy những người khác họ đi rất vững chãi, rất thảnh thơi thì mình trở về với sự vững chãi thảnh thơi. Cho nên mỗi người đều phải có trách nhiệm. Cho nên quý vị đừng có bao giờ chạy, đừng có bao giờ đi hấp tấp, cái đó hại cho tăng thân, không có giúp cho các bạn, không giúp cho những người trẻ. Thành ra trong thời gian 1 tuần này, 2 tuần mình sống ở đây, mình phải sống cho nó thong dong, thung dung, thoải mái, nhẹ nhàng. Và vì vậy cho nên phải ngồi đúng chánh pháp, phải đi đúng chánh pháp, phải ăn đúng chánh pháp, phải nói đúng chánh pháp. Nói như thế nào mà trong cái giọng nói của mình có sự từ tốn, nó có sự khoan thai, nó có sự an lạc, nó có sự thương yêu. Phải tập ngay tại đây thì về tới gia đình mình mới có thể làm được. Còn ở đây mình không nắm được thì về gia đình mình sẽ không làm được gì. Về phần các vị thường trú ở tại Lăng Hồng, các thầy, các sư cô, các sư chủ thì họ cố gắng hết sức của họ. Họ đi đứng, họ nằm ngồi, họ làm việc khoan thai, nhẹ nhàng, chánh niệm. Các anh, các chị thường trú ở Lăng Hồng cũng đã được thầy luyện tập năm này sang năm khác như vậy. Thành ra quý vị nhìn vào họ để quý vị bắt chước. Tại vì mới về đây mà làm được như họ thì cũng hơi khó. Nhưng mà một vài ngày mà nếu mình cố tâm thì mình cũng làm được. Và tất cả chúng ta phải nương vào nhau, người này phải nương vào người kia. Và trong thời gian tại Lăng Hồng chúng ta tập đi, tập ngồi, tập ăn, tập thở, tập làm việc, tập nói năng với nhau để mình có thể đạt được cái sự an lạc và hạnh phúc. Chúng ta không có cần phải thực tập lâu mới đạt được. Nếu mà chúng ta quyết tâm thì trong vòng 4-5 ngày chúng ta đã đạt tới một cái trình độ an lạc nào đó rồi. Và cái an lạc đó là cũng để cho cha mẹ chúng ta, giàu còn hay là đã tịch rồi, để cho ông bà chúng ta, để cho con cháu chúng ta tu cho tất cả mọi người, chứ không phải là chúng ta tu cho riêng mình ta. Tiếng chuông xin nhắc lại là lời kêu gọi của Bụt cho chúng ta đã về, đã tới, chấm dứt sự đi huệ.
Khi mà chúng ta ngồi thiền á, chúng ta đừng có thực tập những cái gì rắc rối, chúng ta ngồi cho thẳng, ngồi cho vững chãi và ngồi cho thảnh thơi. Ngồi cho vững nghĩa là cái thân cho nó thật thẳng, thẳng nhưng mà không cứng ngắc như là cục gỗ. Thẳng thì thẳng nhưng mà vẫn nhẹ nhàng và thảnh thơi. Thẳng nhưng mà buông hết tất cả các bắp thịt, ngồi rất là thảnh thơi. Cái tư thế ngồi thiền là một trong những tư thế đẹp nhất của thân thể con người. Và mình phải kiếm một cái gối đừng có cao quá đối với mình. Phải tìm cho ra cái gối nó có cái chiều cao vừa với thân thể của mình. Và nếu mình tìm được như vậy rồi thì mình có thể ngồi 20 phút, 30 phút rất là dễ dàng. Và trong vòng 20 phút, 30 phút đó mình thực tập vững chãi, mình thực tập thảnh thơi, mình thực tập đã về, mình thực tập đã tới và luôn luôn theo dõi hơi thở. Vô ngồi cho thật đẹp, thật thẳng, buông hết tất cả các bắp thịt để cho nó thảnh thơi, rồi lúc đó mới thở vào. Con đã về đấy rồi này. Thở ra, con đã tới. Mình nói với Bụt, mình nói thầy, mình nói với tổ tiên, con không đi hoang nữa. Rồi mình thở như vậy được chừng 1 phút, 2 phút. Mình mỉm cười. Nó quan trọng lắm. Phép thực tập dường như là rất đơn giản, nhưng mà rất quan trọng. Và sau đó 1-2 phút chuyển sang, bây giờ ở đây con đang an trú trong giây phút hiện tại, con không có đi hoang, con đang ở đất Bụt, con đang ở đất tổ tiên quê hương. Và mình an trú ở bây giờ ở đây. Rồi sau đó vài phút nữa mình thở vào, bây giờ mình vững chãi hơn rồi. Thở ra, bây giờ mình thảnh thơi hơn rồi. Tại có vững chãi, có thảnh thơi mới có hạnh phúc. Thì sau đó quý vị có thể mời một người thương quý vị thở với quý vị. Mẹ ơi, thở vào với con này, chúng ta về ha. Chúng ta tới, mẹ ơi, chúng ta đã tới. Mẹ con có nhau, cha con có nhau, ông cháu có nhau, bà cháu có nhau. Riêng tôi thì tôi thực tập kêu tên rất là nhiều người. Kêu tên có khi kêu tên của Bụt, Bụt ơi thở với con. Mà thở với Bụt là sướng, tại Bụt thở rất là hay, rất là giỏi. Cho nên khi mình thở với Bụt á, nó dễ làm sao á. Mình là con của Bụt, mình là cháu của Bụt, mình là sự tiếp nối của Bụt. Cho nên khi mình kêu Bụt ơi thở vô với con, mỉm cười với con, thì Bụt rất là bằng lòng. Tại vì đó là cái điều Bụt mong mỏi nhất. Rồi có khi tôi kêu ngài A Nan, thầy A Nan ơi thở vô với con, rất là vui. Có khi mời thầy Lào Lạ thở, rồi mời thầy của tôi thở, rồi có khi mời đệ tử thở. Ví dụ chú vô ngại ơi, sư chú vô ngại ơi thở với thầy này, thở vô rồi thở ra thì thấy rõ ràng sư chú vô ngại đang thở vô với mình, rồi sư chú vô ngại đang thở ra với mình. Sư cô Tuệ Nghiêm thở với con, thở với thầy này, rồi con mỉm cười với thầy này, rất là vui. Và mình có thể chọn, ban đầu mình chọn những cái người mà tươi mát, rồi tự nhiên cái người đó cùng thở vào với mình cũng được tươi mát. Rồi khi mà thở ra thì cái sự tươi mát của người đó cũng làm cho mình tươi mát. Rất là dễ dàng, quý vị có quyền chọn lựa nha. Rồi khi mà mình giỏi rồi, mình mời cái người đã từng làm mình khổ thở với mình. Rồi quý vị sẽ thấy nó mầu nhiệm vô cùng. Cái người mà đã từng làm mình khổ, ông ơi ông thở với tôi đi, ông mỉm cười với tôi chút nào, sao cái mặt ông cau có quá vậy? Tại vì người đó họ khổ cho nên họ mới làm mình khổ. Mà khi mà mình thở được với họ, mình mỉm cười với họ, thì trong người mình nó nhẹ nhàng, cái giận của mình nó tiêu tán và mình có hạnh phúc. Quý vị chưa thực tập thành quý vị cười không có tin là có thiệt. Nhưng mà khi mà mình đã làm được với những người thương của mình rồi, mình chuyển sang những người kia, nó dễ lắm. Mình thấy tội nghiệp người đó rất rõ ràng. Mình thấy được cái khổ của họ. Họ chưa bao giờ được thở vào, thở ra thoải mái như vậy.
Và nếu mà thở được với họ vài ba hơi thì cái lòng mình đối với họ tự nhiên thư giãn ra, mình thương được họ. Và nếu mình thương được họ rồi thì chất liệu thương yêu nó thấm vào trong mình, nó làm cho rã ra những cái buồn khổ, những hận thù năm xưa rất là khỏe. Và đây là những cái điều mà thầy đã làm và đã có kinh nghiệm, chứ không có nói lý thuyết. Nếu quý vị làm thì chắc chắn quý vị sẽ đạt được cái thành công đó. Rồi một ngày nọ mình sẽ thấy rằng ở trên đời này mình không có kẻ thù, không có giận ai nữa. Và như vậy thì thảnh thơi, an lạc lắm. Pháp của Bụt rất là mầu nhiệm. Nhưng mà trước hết mình thở vào mình phải thấy khỏe, thở ra mình phải thấy nhẹ, mình phải biết mỉm cười, mình phải biết thảnh thơi trước thì mình mới có thể giúp cái người kia được. Dầu người kia là người mình rất thương như là cha mẹ, hay người kia là một người đã làm mình khổ, như cái ông đó, như cái bà đó. Tôi nói như vậy thì tự nhiên cái người đó nó hiện ra trong đầu quý vị. Khi ăn cơm á, chúng ta ngồi cho thật đẹp. Tại vì ăn cơm nó quan trọng giống như là chúng ta ngồi thiền. Rồi sau này quý vị sẽ học thiền lại, học thiền nằm, học thiền quyết. Nhưng mà ăn cơm á, là phải ăn cho thật thong thả. Ở trong đời sống hàng ngày chúng ta ăn hấp tấp. Bây giờ chúng ta phải tập ăn cho nó thoải mái. Chúng ta có tới 45 phút để ăn. Và vì vậy cho nên mấy chục phút đầu là chúng ta ăn cho thiệt là im lặng. Khi mà chúng ta chắp tay thì chúng ta không cần nhắm mắt, chúng ta không cần niệm Bụt, chúng ta nhìn vào thức ăn, mở mắt và nhìn vào thức ăn. Mình nhìn vào miếng tàu hũ, nhìn vào chén cơm, nhìn vào củ cà rốt. Như ta nói thức ăn này là tặng phẩm của đất trời và công phu lao tác. Củ cà rốt kia mấy tháng nó mới tượng hình, trong đó có mưa, có gió, có đất, có nước, có đủ thứ. Củ cà rốt kia rất là màu nhiệm. Củ cà rốt kia là một vị đại sứ của đất trời gọi tới cho mình. Và khi mình gắp miếng cà rốt, trước khi bỏ vào miệng mình phải nhìn nó một chút, 1/10 giây cũng được, không có mất thời giờ nhiều đâu, chỉ cần nhìn nó để thấy cho rõ đây là một miếng cà rốt. Miếng cà rốt là một cái thực tại rất là màu nhiệm. Mà nếu mà người tu lâu mà có định, có tuệ nhiều thì nhìn vào miếng cà rốt, người đó thấy cả đám mây, cả mặt trời, cả trời đất, cả vũ trụ. Và miếng cà rốt đích thực là một vị đại sứ được vũ trụ gửi tới cho mình. Và chỉ khi nào miếng cà rốt nó hiện rõ cái nguyên hình như vậy thì mình mới bỏ vào trong miệng mà thôi. Và mình nhai và biết rằng mình đang nhai cà rốt. Chứ khi mình nếu mà mình cầm miếng cà rốt lên mà mình không thấy miếng cà rốt mà mình chỉ thấy cái buồn, cái giận, cái lo của mình thôi thì khoan bỏ nó vào miệng. Tại vì nếu mà mình bỏ vào miệng thì mình bỏ cái giận, cái buồn, cái lo vào trong miệng mình nhai thì nó không có tốt cho cái sức khỏe của mình. Thành ra những cái lúc mà mình đem củ cà rốt lên, mình nhìn mà không thấy nó thì mình mỉm cười, mình nói cà rốt ơi, tôi đây nè. Thì tự nhiên cà rốt nó hiện hình ra rất rõ ràng. Tất cả những cái lo lắng, giận hờn, ganh tị của mình biến mất và bây giờ chỉ có cà rốt. Lúc đó mới được bỏ vào miệng. Và mình chỉ được bỏ vào miệng cà rốt thôi, đừng có bỏ những cái giận, những cái hờn, những cái dự án, những cái lo lắng của mình vào trong miệng. Đó là sự thực tập trong khi ăn. Và khi mình ăn, mình thấy miếng cà rốt rất là màu nhiệm. Nhai theo cái phương pháp của Lăng Hồng là phải nhai ít nhất 30 lần. Có thể nhai chung với cơm, nhai chung với rau, nhưng mà mình phải nhai và mình phải biết rằng mình đang nhai cái gì. Càng nhai kỹ thì chất bổ nó sẽ càng có nhiều. Mình ăn ít hơn chút nhưng mà mình ăn kỹ hơn. Ví dụ như ở nhà mình ăn 100%, tới Lăng Hồng mà mình chỉ nên ăn vào chừng 50-60% thôi.
Và nếu mình nhai cho kỹ thì lượng của chất bỏ nó đi vào nó nhiều hơn là mình ăn 100% ở nhà, chắc chắn. Và cái bụng mình sẽ nhẹ, cái thân thể của mình sẽ nhẹ. Thì ít nhất là mình phải nhai 30 lần. Ban đầu mình đếm 1, 2, 3, 4, rồi một hồi mình mới quen. Và trong khi ăn, nhai phải làm thế nào để có hạnh phúc? Thỉnh thoảng nhìn lên và thấy sư cô, thầy, các bạn đang ngồi thảnh thơi. Ở trên thế giới này, mấy ai được ngồi ăn thảnh thơi như vậy? Rồi mình ăn như là ăn ở trong quá trình đó. Mỗi miếng ăn đều ăn theo kiểu đó hết. Cho nên mình lấy cơm lấy vừa vừa thôi, để cho mình có đủ thời giờ ăn cho thật kỹ và có hạnh phúc. Thức ăn này là tặng phẩm của đất trời và công phu lao tác. Xin nguyện sống xứng đáng để thọ nhận thức ăn này. Xin nhớ ngăn ngừa tật xấu, nhất là tật tham ăn. Tại vì cái tật tham ăn là cái tật của tất cả mọi người. Tật là một cái thói quen á, habit á. Con mắt mình nó đói hơn là cái bao tử của mình. Khi mình lấy cơm bao và dĩa đó, mình lấy nhiều hơn là cái mình cần đến. Con mắt của mình nó tức cười lắm. Và vì mình lấy nhiều cho nên mình phải ăn cho mau cho nó mau hết. Thật ra thì cơ thể mình nó chỉ cần một cái mức nào đó thôi, một cái lượng đồ ăn nào đó. Và lúc mình lấy cơm vào dĩa, mình phải nên quán tưởng cái câu đó. Xin nhớ ngăn ngừa những tật xấu, nhất là tật tham ăn. Nó đã thành cái tật rồi. Lấy ít hơn thì sợ đói, mà kỳ thực phải là thiếu đâu. Chỉ xin ăn những thức có tác dụng nuôi dưỡng và ngăn ngừa tật bệnh. Tức là trong khi mình lấy thức ăn là mình phải quán chiếu cái này có tốt cho mình hay không. Nếu cái này không tốt thì đừng có lấy. Có những người Phật tử họ thương dân thường trú làng Hồng, họ đem cho những cái món ngon nhưng mà không có tốt. Ví dụ như là tương ớt ngâm giấm. Thành ra thầy phải nói các sư cô đem giấu. Tại vì nếu mình thương mình á, thì không nên ăn những cái chất nó đi vào, nó có thể làm cho mình bệnh. Cho nên khi mình lấy thức ăn, mình phải biết rằng là cái thức ăn này nó thích hợp với mình. Khi mình nấu cũng vậy. Hãy nên nấu thức ăn như thế nào để cho mình và các bạn mình ăn vào không có bị bệnh. Chỉ xin ăn những thức có tác dụng nuôi dưỡng và ngăn ngừa tật bệnh. Vì muốn thành tựu đạo nghiệp nên thọ dụng thức ăn này. Mình ăn thức ăn này là có biết bao nhiêu công phu của đất trời và của người nấu nướng. Và bây giờ mình ăn như thế nào, và mình nguyện để cho những cái ngày mình thực tập ở đây mình đạt tới cái sự an lạc, thảnh thơi và hạnh phúc, đạt tới cho mình nhưng mà cũng đạt tới cho cha mẹ, tổ tiên mình và con cháu mình. Thì đó là 5 cái điều gọi là quán nguyện trước khi ăn. Và trong khi ăn thì mình phải thực tập cái đó. Trong kinh buộc dạy ta khi ăn nên duy trì chánh niệm. Nếu tán tâm tạp thoại, tín thí sẽ không tiêu. Duy trì chánh niệm tức là duy trì 5 cái điều đó. Và vì vậy cho nên quý vị phải học ăn. Không phải là mình muốn ăn cho thảnh thơi và an lạc mà tự nhiên mình ăn thảnh thơi an lạc được đâu. Phải học. Và do đó phải bàn ở trong pháp đàn ăn như thế nào để có thảnh thơi và có an lạc. Và tới ngày thứ 2, ngày thứ 3 tại làng, người ta nhìn mình đang ngồi ăn, mình ta thấy rõ ràng cái người này đã đạt tới một cái mức độ an lạc thảnh thơi nào đó rồi. Cái điều đó có thể thấy được. Còn nếu mà chúng ta không có học hỏi và thực tập á, thì thời gian mà chúng ta ở làng Hồng nó uổng phí rất là tội. Xin nhắc lại 2 điều đại chúng đừng quên. Thứ nhất á, là mình phải giữ im lặng, mình đừng có nói chuyện nhiều, đừng có nói chuyện. Tại vì nếu mình nói chuyện thì giờ đâu mà thở, thì giờ đâu mà thực tập. Cho nên chúng ta phải theo cái thời biểu mà thực tập cái sự im lặng.
Thứ hai nữa là khi mà chúng ta đi, chúng ta phải thực tập thiền hành. Chúng ta đừng nên đi theo cái kiểu ở ngoài đời. Và nếu quý vị thực tập đi như vậy được chừng 3 ngày thì trong con người nó đã có sự thay đổi. Cái quyết tâm mà làm thì cái kết quả nó sẽ tới rất là mau chóng.